Bếp lửa. Lửa lên đây không? Cháy chưa? Cháy rồi. Để nó sôi lên mới đẹp. Bữa nào mình nhìn cái phần này ha. Phần này 59.000. Có. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Phú Travel. Bây giờ thì khoảng là 2 giờ chiều. Ngày hôm nay thì Phú có việc, Phú ghé trường sân khấu điện ảnh một chút xíu. Thì vô tình quẹo vô cái đường Xuân Nguyệt Ánh này thì thấy có một tiệm phá lấu lì. Và có tìm hiểu thì thấy ở đây có một cái món đó là phá lấu bơ sốt trứng muối, khá là lạ cho nên cũng muốn vào thử để chia sẻ cho cả nhà. Tiệm của tôi là phá lấu lì ở địa chỉ là 1A Xuân Nguyệt Ánh, quận Nhất. Chính vì quận Nhất cho nên cái giá nó chắc chắn là sẽ cao hơn một số chỗ rồi. Ở đây có rất là nhiều loại phá lấu chén, phá lấu nồi đất, mì gói, và đặc biệt là cái phá lấu bơ sốt trứng muối thì Phú cũng chưa biết là hương vị như thế nào. Thì bây giờ chắc là mình sẽ vào, mình sẽ gọi một số phần để cho cả nhà hình dung được cái giá ở đây như thế nào và xem cái hương vị kia nó ra sao nha. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe cũng như là xem hết clip ủng hộ mình nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Dạ thôi. Cả nhà ơi, thì không gian quán thì cũng chỉ nhỏ gọn như vậy thôi. Trước mắt cả nhà là 2 nồi phá lấu. Cái này là chung là một luôn đúng không em? Đúng rồi. Đó. Anh thấy là ở đây có phá lấu chén, phá lấu nướng, phá lấu bắp bơ này nọ thì là coi như là cũng là múc phá lấu ở đây ra rồi phối vô những nguyên liệu khác. Rất là nhiều thứ. Hấp lên. Đây là mình có đủ luôn hay sao? Đủ luôn. Thịt dày, thăn nông, Tổ ong, phèo, lá mía, bơ tử, lá khế. Đó. Bên đây thì cũng giống vậy thôi. Nồi bự. Mình bán từ mấy giờ em? Từ 11 giờ rưỡi cho tới 9 giờ tối. 11 giờ rưỡi đến 9 giờ tối. Có nghỉ ngày nào không em? Dạ không. Không. Nói chung là ở đây là trước mắt là chúng ta chỉ có thể thấy 2 cái nồi vậy thôi, không có thấy được nhiều. Bây giờ mình sẽ gọi món. Chắc là lấy cho anh một phần phá lấu chén nè, phá lấu nướng nè, với lại một cái phá lấu bắp bơ sốt trứng muối. Em đang bán mang đi đúng không? Dạ, bán mang đi. Cái phá lấu chén đó là đã bao gồm bánh mì chưa em? Có một ổ mì đi kèm đó. Có một ổ mì đi kèm. Nè, bánh mì là ở trong đây nha cả nhà. Đây. Mì là để trong giỏ với lại có cái lò nướng làm nóng lại. Không mà nhà nổi bánh mì cũng chất lượng lắm á. Nó to và nó được làm rất là đẹp. Đây là nước chấm nè, nước tắt thôi. Ok, đầu tiên là cái chén này. Nhắm lửa.
như là đây nấu dạng không có nước dừa đúng không? Có nước dừa anh. Nước dừa nó trong đó luôn à. À, trong đây luôn là có nước dừa đúng không? Cái trứng muối là mình để lên chảo là coi như em đem ra trên bàn luôn đúng không? Đúng rồi. Lát cho em để đây em cho anh. Để xuất bàn cho anh luôn. Nó sôi. Mình không cần bật lửa trước đâu, có gì để lát anh bật nữa ha, để anh lấy hình. Cảm ơn. Đó, chén 31.000. Chị 36 ngàn chị ơi. Đó cả nhà ơi, đây là cái phá thấu sốt trứng muối đã được nấu. Đây trên Tài Phú đang là menu của quán phá lấu lì. Phá lấu lì này có mặt ở năm 2012. Đó, đây là menu. Súp cua 20.000, súp cua trứng gà ta 25.000, trứng bách thảo 25.000, con bò chén 30.000. Rồi xuống tới đây là giá bắt đầu tăng lên, phá lấu chén 31.000, nướng là 39.000. Nướng này chắc ướp gia vị gì đó thêm tới 8.000. Bắp bơ là 49, thêm trứng muối vô 10.000 nữa là 59.000. Mì trộn phá lấu sa tế là 39.000, mít trai phá lấu xà me mít trai 39.000. Nồi đất mì gói 59.000, mì trộn phá lấu 39.000. Nước thì cũng 15.000 thôi, trà đá như khoảng nó mới thấy ghi ở đây như là 2-3.000 diện ly. Ngoài ra ở đây có cái combo nữa nè. Combo này thì không có những cái trứng muối, combo này chỉ có giống như là khô bò chén hay là phá lấu xào, phá lấu nồi đất thôi, hoặc là mì trộn. 3 combo, mỗi combo đều là 160 hết, tặng 2 ly nước sâm, cũng nằm trong combo của sao tặng. Rồi bây giờ chắc là Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức thử phá lấu súp bơ trứng muối. Nghe cái tên có vẻ ngáy ha. Đây, bây giờ mình cùng nhìn lại ha. Đây là một cái phần 31.000 cho một cái chén phá lấu mà chúng ta thông thường chúng ta thường ăn. Đây. Nói chung là họ sắc cũng miếng cũng bự chứ không phải là dạng miếng nhỏ, cũng to to. Đó. Khoảng 1, 2, 3, 4, 5, khoảng 10 miếng cả nhà. 10 mấy miếng đó. Mình thử cái nước trước đi. Mình chủ yếu là mình muốn ăn cái khô trước đó. Bé này có nước dừa nhưng mà mình thấy nó cũng một phần giống cái vị truyền thống hơn. Cái vị nước dừa nó cũng không có quá nhiều, béo nó nhẹ nhẹ. Vị béo nhẹ. Cái này nó không có quá mà gọi là ngọt, béo, vừa lắm, vị vừa. Hay. Cậu muốn ăn cái này trước chứ gì? Mình muốn ăn cái này trước. Cái cây này nhìn nó rất là, để nhà thấy không? Đậm đà không? Ướt át. Lẹ. Mùi rất là thơm. Nó giống khìa á ha. Wow. Sốt đậm ra, mình rưới lên rồi. Đây cho tiết kiệm rau á. Có mấy cọng cho phần mấy lá mấy lá. Nó là mềm, nó mềm mà nó như dạng hơi qua chuyện mà muốn là nó nhũn nhũn một tí. Mình thích nó dai không, mình thích nó có cái độ dai nó nhai đã, cái này nó hầm.
sốt rất là đậm nhưng mà nó sẽ hơi mặn. Đôi khi mình sẽ tới đây nè, nó sẽ hơi mặn một chút xíu. Đây là cái hậu vị đó bạn. Đúng rồi, cái hậu vị xin nó tỏ nó sẽ cảm giác một mặn chút xíu. Mình muốn ăn khác nước nha. Rồi, mình ăn nước thôi. Mà để mình thêm nha. Không, bây giờ nếm kỹ cái nước này hơi lạc theo khẩu vị của Phú. Tức là cái cảm giác mình vừa nếm như nó chạm trên lưỡi mình á là nó hơi lạc một tí xíu nữa nó bắt đầu nó mới có hương vị. Đó, xuống tới đây thì mình mới cảm nhận rõ hơn. Rồi Phú Trang thêm cái nước tắt vô. Ok. Cái đây pha lỏng, chan lỏng. Nước tắt thì ngon. Đây là ổ bánh mì này nha, nhìn rất là đẹp, làm thấy cái tạo hình bên ngoài đó, giòn, đậm giòn. Không hiểu sao thật là nãy lý do một phần là tại vì mình lựa cái này là một thứ mình thấy, thứ hai là tại vì xong công việc á mà đi kiếm món nữa mình đói quá rồi cho nên là tấp tới đây ăn thử món này luôn và chia sẻ một cái địa điểm mới luôn. Mình cảm giác không hiểu sao ta, cảm giác cái không gian ở đây nó hơi ngồi á, hơi cảm thấy hơi cấm vắng một xíu. Mình không biết là tại do cái gì, nó cũng vắng. do con đường này nó vắng nè, ở đây những cái hơi cũng hơi im ắng nữa, và ngoài không gian này là nó cộng lại hưởng lại nữa. Có một điều là ở trên bàn họ không có để những cái ớt hay cái gì thêm. Không có, tại giống như một cái chén gì chỉ có 2 miếng ớt vậy thôi. Thì lỡ mà chúng ta muốn thì chúng ta phải xin. Nha. Nước phá lấu này ai ăn đậm thì chắc sẽ cảm thấy nó không có đậm. Mà cũng có thể Phú đi đang nghi gần đầu giờ, nó hỏi nước nó sắc lại thì nó sẽ mặn hơn. Ăn nãy giờ cứ không có phá lấu được làm nước sạch là cái điều đầu tiên. Phèo không có bị đắng. Đây, ở nhà cũng nhìn thấy. Nói chung là 31.000 nhưng mà họ sắc cũng miếng bự, bù qua lại. Ở đây hầm hơi kỹ này nó mềm. Lá mía, lá mía bị lộn này hoài, hồi trước lộn rồi, giờ Phú không còn lộn nữa. Lá mía, nước tắt ngon, chan rồi thêm, ngon. Qua cái thang chùm cuối, đốt lửa, Ở lửa lên nha. cháy chưa? Cháy rồi. Để nó sôi lên mới đẹp. Bữa nào mình nhìn cái phần này ha, phần này 59.000, có 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 miếng à, em cho 10 miếng. Mình biết sốt trước ha. Nhưng mà thà mình nghĩ ví dụ mà theo cá nhân mình á, ví dụ mình sắc dày vậy đó thì sắc cái nó mỏng hơn một xíu, nó nhiều nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn ha. Cái sắc bự nhưng mà còn rồi là nó sôi. Có lấu chảo super trứng muối, nghe có vẻ ngấy không biết ăn làm sao đây. Rồi mời cả nhà thưởng thức món phá lấu super trứng muối. Sò quá, nếm thử nha. Lạ ghê, lần đầu thấy cái món này, không biết thật sự là cũng muốn hỏi xem là từ đâu để mà nhưng mà không có, nói chung là không có chủ ở đây
nên là mình không có thể hỏi được nhiều thông tin, nên là clip này chúng ta chỉ đi ăn và thưởng thức thôi. Một lát hồi cuối clip Phú sẽ đánh giá tổng quan hơn cả nhà. Nhớ coi nha. Chưa rõ, thêm lại. Béo không? Có trứng muối á, nhưng mà mình sẽ cảm nhận được cái vị, cái bọt của trứng muối á, chứ không có cảm nhận được cái vị mặn của trứng muối nhiều. Thơm bơ, rất là thơm luôn. Bỏ miếng bắp lên. Hơi lửa không ta? Cái này hợp với ai ăn cái bạn trẻ, với lại ai thích béo béo, với ăn là dễ ngán. Rồi, đúng thôi. Nhìn cũng hấp dẫn ha cả nhà, nhìn thì hấp dẫn đó. Chấm không? Ăn không chứ đi. Không. Cái sốt này phải chi làm đặc ha. Phú thích kẹo hơn, nó lỏng á. Muốn ớt, muốn cay hơn cũng không có. Vô. Trứng muối này đậm dưới đây nè, không thấy cả nha. Không có mặn nha, món này không có mặn đó. Sắc rồi, chan lên. Bỏ miếng củ hành, bỏ miếng này đi. Từ còn nóng lắm nha. Gần như là mùi bơ nhiều. Cái mùi trứng muối á, nó cũng có, nhưng mà nó bị cái mùi bơ nó át bớt cả nha. Chỉ cảm nhận được khi mà chúng ta ăn với cái nước á, thì chúng ta cảm nhận được cái béo béo của trứng muối nó hòa lẫn ở trong cái nước, cái bột. Rồi xong rồi cả nhà ơi, đây cả nhà thấy là cũng có xe hơi, luôn là rất sang chảnh tới đây ăn. Bây giờ đây là mà trên tay Phú là cái bill. Xiên 39, phá lấu 59, chén 31, tổng cộng là 129.000. Nói chung là thì vì giá quận nhất mà nên mình chấp nhận thôi, chứ mà thực ra thì mình thấy cái phần ăn đó thì nó cũng ok về, tại vì cái miếng nó không có sắc nhỏ. Hồi nãy lúc mà mình coi của khách ấy, mình thấy nó cũng ít, nhưng mà khi mà múc ra rồi mình thấy cái miếng nó ok, sắc cũng dày thịt và nó to, cho nên cái 31.000 thì nó chênh lệch hơn một số chỗ. Nói chung không biết làm sao, chứ nếu mà xét tổng thể về hương vị thì có thể ăn cũng được. Mà giống như làm như do đường ở đây, rồi cái không gian quán, hay là thậm chí là các bạn nhân viên ở đây nữa. Mấy bạn nhân viên không phải là dạng sao ta, cảm giác họ cứ tập trung vào công việc thôi đó, không có mang được cái cảm giác như mình ngồi nó gần gũi, nó thoải mái.
và ở trên bàn thì không có những cái nguyên liệu như ớt hay nọ để mình ấy, mọi thứ nó thiếu chút nên nó tạo cảm giác cho mình nó không có hứng khởi hay sao đó. Ăn thì mình thấy ăn của nước thì nãy Phú nói nước phá lấu thì nó sẽ hơi làm một tí xíu, có lẽ do Phú ăn đầu giờ, còn cái phá lấu xiên á, thì đậm đà, ăn nó hậu vị nó hơi mặn một tí. Tổng thể ăn và còn cái sốt bơ trứng muối thì vị mặn ngọt vừa phải, khá là béo á, cho nên ai thích béo thì hãy thử nha. Còn đó nãy giờ Phú là chia sẻ là những cái quan điểm cá nhân của Phú, ai mà đã từng ăn và sau khi xem clip có thể đến thử á, thì chia sẻ lại cái hương vị của cả nhà và cho mình cái bình luận về cái cảm giác của cả nhà khi đến đây nha. Rồi, rất cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip và cũng xin lỗi cho mọi người tại vì cũng muốn quay nhiều hơn cho cả nhà cùng xem, nhưng mà quán thì không có vô bếp được cho nên mình chỉ quay được cái vòng ngoài với là những món ăn mình gọi thôi. Rồi, xin chào, đã đến lúc phải kết thúc clip ở đây. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.